Việt Nam sẽ có sân vận động lớn nhất trên thế giới, bạn nghĩ sao? Theo thống kê chính thức, tính đến thời điểm hiện tại, sân vận động Narendra Modi ở Ấn Độ đang là sân vận động lớn nhất thế giới với sức chứa là 132.000 chỗ ngồi. Tuy nhiên, vị trí này sẽ sớm bị soán ngôi bởi sân vận động Chống Đồng của Việt Nam, chuẩn bị khởi công vào ngày 19 tháng 12 năm 2025. Đây đang là một dự án với quy mô lên tới 135.000 chỗ ngồi. Chống Đồng sẽ xác lập kỷ lục mới về sức chứa cũng như độ hiện đại trong lịch sử phát triển sân vận động toàn cầu. Nhiều người sẽ thắc mắc tại sao cái sân Ấn Độ lại là sân lớn nhất đang tồn tại và Chống Đồng thì lại có cơ hội để vượt qua được. Thì đúng là trước đây chúng ta hay nói về một sân vận động của Triều Tiên, sân mùng 1 tháng 5, sân Rugrado là sân lớn nhất thế giới với sức chứa 150.000 chỗ ngồi và giữ kỷ lục này suốt nhiều thập kỷ. Tuy nhiên, sau các đợt cải tạo và áp dụng tiêu chuẩn đo sức chứa hiện đại, con số thực tế của sân mùng 1 tháng 5 tại Triều Tiên hiện nay chỉ còn là 114.000 chỗ ngồi. Trong khi đó, sân Narendra Modi tại Ấn Độ được xây mới và khánh thành vài năm trở lại đây với khoảng 132.000 chỗ ngồi tiêu chuẩn quốc tế, nên hiện được công nhận là sân vận động lớn nhất thế giới. Điều đó có nghĩa là con số 135.000 chỗ ngồi theo kỳ vọng của Việt Nam sẽ giúp cho sân Chống Đồng soán ngôi vị trí của Ấn Độ. Quả thật không phải sai đâu, bởi nếu một ngày nào đó bạn đứng giữa vùng đất phía Nam Hà Nội, nơi từng là ruộng đồng, từng là làng mạc quen thuộc, rồi bất ngờ trước mắt hiện lên một công trình khổng lồ đủ chỗ cho 135.000 người cùng một lúc đang ngồi ở trong đó, thì cảm giác đầu tiên chắc chắn sẽ là rất khó tin. Không phải vì nó quá đẹp hay quá hiện đại mà vì quy mô của nó vượt xa mọi thứ mà Việt Nam từng biết đến. Đó chính là Chống Đồng Stadium, sân vận động Chống Đồng, sân vận động đang được đề xuất xây dựng và nếu hoàn thành đúng kế hoạch, nó sẽ trở thành sân vận động lớn nhất trên thế giới. Con số 135.000 chỗ ngồi nghe qua chỉ là một thông tin khô khan, nhưng thực ra nó nói lên rất nhiều điều. Để hình dung, sân vận động Mỹ Đình, biểu tượng của bóng đá Việt Nam trong suốt 2 thập kỷ qua, chỉ có khoảng 40.000 chỗ ngồi. Nghĩa là sân vận động Chống Đồng lớn hơn sân vận động Mỹ Đình đến hơn 3 lần. Và tất nhiên những cái sân ở châu Âu như là Wembley, Old Trafford, Anfield, Nou Camp hay rất nhiều sân khác thì cũng bé hơn sân vận động Chống Đồng. Nếu lấp kín khán giả, lượng người trong sân có thể tương đương với một khu đô thị, một thành phố nhỏ. Đây không chỉ là một sân vận động bóng đá đơn thuần, mà đây là một không gian khổng lồ để tập hợp con người, tập hợp cảm xúc và những khoảnh khắc lịch sử. Điều đáng nói là Chống Đồng Stadium không xuất hiện một cách đơn lẻ. Nó là trung tâm của khu đô thị thể thao Olympic. Đây là một đại dự án có quy mô khoảng 10.000 ha, nằm trong vùng nghiên cứu quy hoạch hơn 16.000 ha. Riêng khu B, nơi đặt sân vận động, đã rộng hơn 3.100 ha và những khu vực này trải dài ở Thường Tín. Nói cách khác, đây là một thành phố thể thao đúng nghĩa, nơi sân vận động là trái tim, còn xung quanh là một cơ thể khổng lồ gồm nhà ở, thương mại, khách sạn, y tế, du lịch và dịch vụ. Vậy, tại sao lại cần một sân vận động lớn đến như vậy? Câu trả lời nằm ở tham vọng mà dự án này nhắm tới. Trong thế giới hiện đại, những sự kiện lớn như là Olympic, World Cup, ASEAN hay những đại concert toàn cầu không chỉ yêu cầu một sân vận động đạt chuẩn, một không gian đủ lớn. Chúng còn đòi hỏi khả năng tiếp nhận hàng trăm nghìn người cùng lúc, hệ thống giao thông đủ mạnh để không tắc nghẽn, hạ tầng lưu trú cho hàng chục nghìn vận động viên, phóng viên và du khách, cùng một không gian biểu tượng đủ sức để gây ấn tượng lớn với cả thế giới. Một sân 40.000 chỗ ngồi hay 60.000 chỗ ngồi có lẽ không đủ cho một giấc mơ đó. Chính vì vậy con số 135.000 chỗ ngồi không hề ngẫu nhiên. Nó đặt Chống Đồng Stadium vào đẳng cấp với những sân vận động lớn nhất hành tinh, thậm chí nói cách khác là vượt đẳng cấp. Sân Rugrado, sân 1 tháng 5 của Triều Tiên, thường được nhắc đến là sân vận động lớn nhất thế giới trong nhiều năm, thì có sức chứa là 150.000 chỗ ngồi ở thời kỳ đỉnh cao nhất, nhưng như đã nói bây giờ không còn như vậy. Sân Narendra Modi ở Ấn Độ, biểu tượng mới của thể thao nước này, có khoảng 130.000 chỗ ngồi. Chống Đồng Stadium nếu hoàn thành sẽ đứng ở trong nhóm này. Nhóm này chúng ta có thể gọi là nhóm tinh hoa. Chống Đồng Stadium sẽ trở thành một biểu tượng của sân vận động toàn cầu và vượt qua phần lớn những biểu tượng thể thao ở châu Âu hay châu Mỹ. Nhưng điều khiến Chống Đồng Stadium đặc biệt không chỉ nằm ở kích thước mà ở câu chuyện văn hóa mà nó mang theo. Thay vì sao chép phong cách phương Tây hay Trung Đông với những sân vận động nổi lên từ World Cup, thiết kế của sân lấy cảm hứng từ Chống Đồng Đông Sơn, biểu tượng quyền lực và cộng đồng của người Việt cổ. Chống đồng là gì? Chống đồng xưa kia không chỉ là nhạc cụ mà là trung tâm của lễ hội, của nghi lễ, của những khoảnh khắc cả cộng đồng tụ họp. Một sân vận động hiện đại xét cho cùng cũng chính là nơi hàng chục vạn con người cùng hòa vào một nhịp cảm xúc chung.
Hình ảnh ấy, hành trình ấy cách nhau hàng nghìn năm nhưng lại gặp nhau ở cùng một ý niệm. Trên mặt trống, hình tượng chim lạc bay vòng được đưa vào thiết kế như một ẩn dụ đầy tham vọng. Chim lạc không bay thấp, không bay đơn lẻ mà bay cao và bay cùng đàn. Đó là thông điệp mà Trống Đồng Stadium muốn gửi đi. Thể thao Việt Nam không chỉ chơi trong sân nhà mà muốn vươn ra thế giới, sánh vai cùng những nền thể thao lớn. Hiếm có sân vận động nào trên thế giới gửi gắm bản sắc văn hóa dân tộc rõ ràng đến như vậy ngay từ ý tưởng ban đầu. Một điểm rất quan trọng khác là Trống Đồng Stadium không được định vị chỉ để đá bóng. Trong tư duy quy hoạch hiện đại, sân vận động cỡ lớn không chỉ là sân bóng đơn thuần mà được xem là một cỗ máy tạo sự kiện đa năng, vận hành gần như quanh năm. Ngoài các trận đấu đỉnh cao như là ở World Cup, ở Olympic, các giải thế giới, sân còn có thể nhanh chóng chuyển đổi công năng để tổ chức những concert quy mô siêu lớn, lễ hội âm nhạc, sự kiện văn hóa, giải trí, thậm chí là những hoạt động mang tính nghi lễ và biểu tượng quốc gia. Chúng ta đang nói đến World Cup, đó là một giấc mơ. Với sức chứa khoảng 135.000 người, Trống Đồng Stadium nếu được xây dựng đúng chuẩn sẽ mở ra một cánh cửa hoàn toàn mới cho Việt Nam. Lần đầu tiên chúng ta có đủ điều kiện hạ tầng để đón những tour diễn khủng của những ngôi sao hàng đầu thế giới. Những chương trình mà trước đây chỉ ghé qua những siêu đô thị như là Tokyo, Seoul, Singapore, Dubai hay một số thành phố của châu Âu. Điều này không chỉ giúp khán giả trong nước tiếp cận những sự kiện tầm cỡ quốc tế trên sân nhà, mà còn kéo theo dòng du khách, kích thích dịch vụ lưu trú, ẩm thực, giao thông và quảng bá hình ảnh Việt Nam như một điểm đến sự kiện mới của châu Á. Quan trọng hơn, khi một sân vận động được thiết kế với tư duy như vậy, giá trị của nó không nằm ở vài chục trận đấu mỗi năm, mà nằm ở khả năng tạo ra hệ sinh thái kinh tế văn hóa xung quanh. Sân vận động lúc này trở thành trung tâm hội tụ, nơi thể thao, giải trí và du lịch giao thoa, góp phần định vị hình thế và tầm vóc của một quốc gia trong mắt khu vực và thế giới. Điều này càng rõ ràng hơn khi nhìn vào tổng thể xung quanh khu đô thị. Bên cạnh sân vận động là cung thể thao dưới nước đạt chuẩn quốc tế theo dự kiến, tháp thể thao Việt Nam, siêu đấu trường eSports cùng hệ thống khách sạn, resort, trung tâm thương mại và quảng trường lớn. Tất cả tạo thành một hệ sinh thái khép kín, nơi vận động viên thi đấu, khán giả xem, du khách nghỉ ngơi và tiêu tiền, còn thành phố thì vận hành như một cỗ máy. So với thế giới, nếu đặt Trống Đồng Stadium lên bàn cân, chúng ta sẽ thấy một sự thay đổi rất lớn trong cách Việt Nam nhìn nhận vị thế của mình. Lớn hơn Wembley ở Anh, lớn hơn Camp Nou, Nou Camp của Barcelona và vượt xa mọi sân vận động hiện có trong khu vực Đông Nam Á. Điều đó gửi đi một thông điệp rất rõ ràng. Việt Nam muốn trở thành trung tâm đăng cai của những sự kiện thể thao giải trí hàng đầu trên thế giới. Dĩ nhiên, xây một sân vận động khổng lồ không phải là câu chuyện chỉ toàn màu hồng. Thách thức lớn nhất không chỉ nằm ở bê tông cốt thép mà nằm ở vận hành. Làm sao để sân không chống khán giả? Làm sao để có đủ sự kiện, đủ doanh thu nuôi sống cả một hệ thống? Đây là câu hỏi mà bất kỳ ai, bất kỳ quốc gia nào cũng phải đối mặt khi xây dựng những công trình tầm cỡ thế giới. Tuy nhiên, nếu nhìn vào xu hướng toàn cầu, có thể thấy những sân vận động lớn nhất thường trở thành động cơ để phát triển không chỉ của thể thao mà của đô thị xung quanh. Chúng kéo theo du lịch, dịch vụ, truyền thông, quảng cáo, bất động sản và thương mại. Nếu Trống Đồng Stadium vận hành đúng tầm, khu vực Thường Tín vốn là ngoại thành có thể biến thành một nơi tăng trưởng mới, nơi thể thao trở thành mũi nhọn kinh tế chứ không chỉ là hoạt động phong trào. Cuối cùng, Trống Đồng Stadium không chỉ là câu chuyện của một sân vận động, nó là câu chuyện về tham vọng quốc gia. Nó đặt ra câu hỏi rằng Việt Nam đã sẵn sàng bước vào sân chơi lớn hay chưa, dám mơ lớn kèm theo rủi ro. Nhưng không dám mơ thì chắc chắn sẽ không bao giờ chạm tới những đỉnh cao mới. Nếu một ngày nào đó, hàng trăm nghìn người từ khắp nơi trên thế giới cùng ngồi dưới mái vòm Trống Đồng, cùng hò reo trong một sự kiện thể thao hay văn hóa toàn cầu, thì khi ấy, Trống Đồng Stadium không chỉ là sân vận động lớn nhất thế giới, mà là biểu tượng của một giai đoạn mới tại Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.